Chỉ 4,3 tỷ cho 516 m² đất đường vào trường Trung học cơ sở Phạm Hữu Lậu. Mặt tiền ngang 32 dài 25 m, tổng diện tích 516,8 m², 200 m² đất ở đô thị. Với lợi thế hai mặt tiền trước sau, hiện trạng trên đất có 20 phòng trọ đang cho thuê và một bãi ô tô chứa khoảng 8 chiếc. Bán kính 1 km, tiện nghi gần như là đầy đủ anh chị. Trường học, trường trung học cơ sở, trung học phổ thông, trường mầm non và kể cả trường đại học. Gần chợ Tân Việt Hòa, Bách Hóa Xanh, trạm y tế, di chuyển về trung tâm Cao Lãnh tầm 3 phút. Hiện chủ nhân của bất động sản này đang chào bán với giá 4,3 tỷ, còn thương lượng. Anh chị quan tâm vui lòng nhắn em hoặc alo xin cho em nha. Cảm ơn anh chị đã xem video.